Có 4 bộ phim tình cảm mà bạn xem không chán, Dương Tử và Đàm Tùng Vận, mỗi người thích bộ phim nào? Một thì em đẹp hơn những vì sao? Kỷ Tinh bị công ty cũ ép thôi việc. Cô mời những người bạn thân nhất đến thăm nhà, điều này giúp Wei Kiri có cơ hội gặp bạn trai Sao Ji Chen lần đầu tiên. Wei Kiri phải lòng Sao Ji Chen. Cô lấy cớ mua một số đồ ăn ngon và cần một cái đĩa để đặt lên, vì vậy cô ấy đã đi vào bếp nơi Sao Ji Chen là người duy nhất và bắt chuyện với anh ấy. Wei Kiri đã có cái nhìn toàn cảnh về mọi hành động của Sao Ji Chen. Để thể hiện sự hiểu biết của mình, sau đó cô đề nghị để Sao Ji Chen dũng cảm thể hiện tình yêu của mình. Điều này có thể nói là đã kiếm được đủ điểm ấn tượng tốt. 2. Giữa cơn bão tuyết. Biên kịch Mo Bao Phê Bao đã khôi phục lại tiểu thuyết về cơ bản nhớ đến phim truyền hình Hàn Quốc. Đặc biệt, bối cảnh Phần Lan thực sự rất phù hợp với U Lây và Triệu Mai. Cặp này trông khá bắt mắt và dễ uống, cứ như là định mệnh vậy. Tôi hài lòng với buổi casting, chính Phú rất thoải mái, các bạn trẻ có cảm giác trẻ trung, trong sáng, không khí sản xuất cũng được thực hiện tốt. Đạo diễn làm Triệu Cẩm Mai xinh đẹp đến mức khiến các cô gái phải rung động và mềm lòng. Trong một trận bão tuyết, bây giờ nó trông đặc biệt thích hợp, giống như một ly rượu mùi mùa đông, ngọt ngào. Ấm áp sau khi uống và có chút say. 3. Thừa Hoang Ký. Nhiều chi tiết, cảnh tượng đã chạm đến cảm xúc sâu sắc nhất của tôi. Nó khiến tôi cảm thấy nó không chỉ là một bộ phim truyền hình mà giống như một tấm gương khiến tôi phải suy nghĩ và soi xét lại mối quan hệ giữa mẹ và con gái. Nhịp độ của đạo diễn rất ra vừa phải, logic và không quá tầm thường. Tất cả các diễn viên chính đều không bỏ lỡ nhịp nào và hợp tác hoàn hảo. 4. Chuyện tình riêng tư. Xiao Tan. Hình ảnh say mê nam chính này sẽ xuất hiện trong nhiều bộ phim truyền hình, nhưng không gian kể chuyện dành cho những nhân vật như vậy trong những bộ phim truyền hình thông thường là rất hạn chế. Họ thường là những nhân vật công cụ phục vụ tuyến chính và có rất ít ý nghĩa cá nhân. Sự biểu lộ. Tuy nhiên, trong bộ phim này, có một đoạn Tiểu Đường kể cho Nhiêu cảnh về tình yêu của cô dành cho nam chính sau khi cô không thổ lộ tình cảm với anh, xen kẽ với những khoảnh khắc ấm lòng khi gặp nam chính ở trường đại học. Khiến người ta cảm nhận được tình yêu của cô dành cho nam chính cũng rất đáng trân trọng. Sự đan xen ngọt ngào và buồn bã của Dương Tử và Lý Hiện Tang Dynasty chính Phú khơi dậy sự mong đợi, trở thành một điểm thu hút mới. Ngay khi thông tin Dương Tử và Lý Hiện một lần nữa hợp tác diễn xuất trong bộ phim mới Y Vẻ Đẹp Quốc Dân được công bố, nó đã trực tiếp khơi dậy tâm hồn bàn tán của khán giả như một hòn đá ném vào mặt hồ tĩnh lặng. Việc hai đội làm việc cùng nhau là điều bình thường. Nhưng lần này họ đang làm những việc trong bối cảnh nhà đường thịnh vượng. Những tia lửa nào sẽ được tạo ra? Ai biết được, dù sao thì mọi người cũng đang xem. Bộ phim này được chuyển thể từ tiểu thuyết của nhà văn Yi Kian-yong, thành thật mà nói. Phần tóm tắt của câu chuyện nghe có vẻ giống câu chuyện về cuộc đấu tranh của những người lao động nhập cư thời nhà Đường. Harry Phan, con gái của một thương gia, bắt đầu lại từ đầu sau khi cuộc hôn nhân thất bại, đã dựa vào kỹ năng độc đáo của mình trong việc trồng hoa mẫu đơn, và với sự đầu tư và phù hộ của cô đã tìm ra cách nâng cao sự nghiệp của mình và chiến đấu với quái vật ở thành phố Trường An. Phiên bản cổ xưa về bối cảnh của các đối tác kinh doanh này thực sự rất bắt mắt. Nó không sâu sắc như chủ nghĩa bạo dâm thông thường. Ít nhất khán giả có thể ngửi thấy một chút hiện thực xã hội từ nó. Harry Phan, do Dương Tử thủ vai, đã dần dần phát triển từ một nhân vật nhỏ bé kín đáo trở thành một nhân vật quyền lực trong giới kinh doanh. Xem cốt truyện này, mỗi phút đều có cảm giác như một phiên bản cổ xưa về sức mạnh của cô ấy. Về phần Jiang Changjiang của Lý Hiện, một ông trùm đầu tư bề ngoài lạnh lùng và bên trong nóng nảy. Ông ta đơn giản là sự kết hợp giữa một ông chủ độc đoán và một người đàn ông ấm áp. Tất nhiên, loại nhân vật này, nói một cách thẳng thắn, anh chàng đẹp trai tiêu chuẩn trong phim truyền hình cổ trang, ở kịch ngọt ngào nào đó của Mary Sue.
Phản ứng hóa học giữa hai người không chỉ đơn giản như rắc đường. Người ta nói rằng cũng có nhiều cảnh bão tố nơi làm việc và những trò chơi tâm lý. Trời à! Điều này thú vị hơn nhiều so với việc chỉ đơn giản là yêu. Sự nghiêm túc của phi hành đoàn cũng đáng kinh ngạc. Chỉ vì tuân theo đạo mà người ta không khỏi muốn khen ngợi hắn mấy lần. Những hoa văn phức tạp thời nhà Đường, từ hoa mẫu đơn đến mây xanh, chỉ cần nhìn vào ảnh tĩnh cũng khiến người ta có cảm giác như đang đến thăm viện bảo tàng. Cùng với những cảnh đường phố bắn pháo hoa đó, chật chật, đoàn làm phim đã bí mật nghiên cứu xã hội học thời Đường sao? Nó trông giống như một bộ bách khoa toàn thư xã hội Trường An. Hơn nữa, chiếc váy lót có họa tiết hoa mẫu đơn của Dương Tử lại đầy thần tiên đến mức ngay cả các nhà nghiên cứu quần áo. Làn sóng hoạt động này đã trực tiếp khiến nhiều cư dân mạng bày tỏ sẵn sàng theo dõi 3 tập phim chỉ dựa trên nghệ thuật. Nhắc đến Dương Tử và Lý Hiện, bộ phim gần đây nhất Eder Belot đã đưa họ trở thành chính phú màn ảnh toàn quốc. Cặp đôi thứ hai này đương nhiên sẽ được so sánh. Có người lo lắng hai người này sẽ không thoát khỏi cái bóng của nhân vật mình trong bộ phim trước. Đặc biệt là hình tượng cô gái dễ thương của Dương Tử, liệu cô có thể ủng hộ một nữ doanh nhân nhà Đường dày dặn như vậy không? Nhưng nhìn vào trailer, ánh mắt và đường nét của Dương Tử đều đầy dữ tợn, có vẻ như lần này cô ấy thực sự đã nghĩ ra điều gì đó khác biệt. Và màn trình diễn của Lý Hiện đã trưởng thành hơn một chút. Nụ cười cầm chiếc quạt xếp đó ẩn chứa một công lao và danh tiếng khó tả. Chẳng trách có cư dân mạng còn nói đùa, đây không phải là bá chủ. Tiếng vang trên mạng xã hội cũng làm tăng kỳ vọng. Ngay khi tin tức về lịch phát hành được đưa ra, số lượng chủ đề trên Weibo đã vượt quá 1 tỷ và các đoạn trailer giới thiệu có thể được nhìn thấy ở khắp mọi nơi trên nền tảng video ngắn. Hơn nữa, lần này có rất nhiều blogger văn hóa tham gia thảo luận, từ trang phục nhà Đường đến phong cách xã hội, họ đã trực tiếp thổi phồng bộ phim này thành một hiện tượng văn hóa. Một số cư dân mạng cho rằng, cuối cùng cũng có một bộ phim không chỉ hay để xem mà còn nâng cao một số kiến thức lịch sử. Tuy nhiên, một số người đã đặt câu hỏi về chương trình. Suy cho cùng, thị trường phim truyền hình cổ trang đã bị gián đoạn nghiêm trọng trong những năm gần đây. Và khán giả từ lâu đã miễn nhiễm với những bộ phim truyền hình có nhân vật nữ chính và những chuyện tình cổ trang. Việc chúng ta có việc cốt truyện có thể mang lại những ý tưởng mới cho mọi người hay không? Đánh giá từ các tài liệu được phát hành cho đến nay. Thanh niên sắc đẹp quốc gia cố gắng tìm kiếm sự cân bằng giữa tinh thần kinh doanh và cảm xúc, bọc lấy cốt lõi của sự phát triển cá nhân bằng một lớp vỏ chiến tranh kinh doanh. Còn việc có thể thành công hay không thì chúng ta phải đợi đến khi phim lên sóng mới biết được. Nhắc mới nhớ, bộ phim này mang hương vị nơi làm việc hiện đại. Từ thất bại trong hôn nhân cho đến sự thăng tiến trong sự nghiệp, He Uy Phan trông giống như món súp gà ngoài đời thực dành cho tâm hồn nơi làm việc của những blogger truyền cảm hứng đó. Mối quan hệ giữa cô và Jiang Changiang hơi giống mối quan hệ hợp tác trong giới doanh nhân đương đại, một bên cung cấp công nghệ, một bên cung cấp vốn và họ cùng đạt được thành công. Kiểu hiện đại này khiến người ta cảm thấy rất thực tế. Chẳng trách nhiều khán giả đã. Điều thú vị hơn nữa là câu chuyện kinh doanh cổ xưa này thực sự có thể cộng hưởng với cuộc đấu tranh của những phụ nữ đi làm trong thực tế. Từ làm việc một mình đến có một sự nghiệp thành công. Từ nghi ngờ bản thân đến nhận thức về bản thân, đây chẳng phải là chân dung của nhiều phụ nữ đi làm hiện đại sao? Một số cư dân mạng đã để lại lời nhắn. Không phải sự phát triển của He Uy Phan cũng giống như những nỗ lực hàng ngày của chúng ta với tư cách là những người công nhân sao? Vì vậy, bộ phim này không chỉ là bữa tiệc thị giác mà còn dùng câu chuyện đời Đường để đáp lại sự hoang mang của xã hội đương thời. Cho dù đó là sự trưởng thành của những nữ doanh nhân hay những trò chơi tinh tế trong mối quan hệ giữa các cá nhân, bạn đều có thể tìm thấy những bóng tối trong vở kịch. Liệu Dương Tử và Lý Hiện có thể mang lại bước đột phá thực sự trong sự hợp tác này hay không cũng trở thành một trong những tâm điểm thu hút sự. Với rất nhiều cuộc thảo luận,
tất cả đều phụ thuộc vào màn trình diễn thực tế sau khi phát sóng. Rốt cuộc, không có lượng công khai nào có thể so sánh được với một cốt truyện mạnh mẽ. Nhưng dù thế nào đi chăng nữa, nhan sắc quốc dân đã thành công khơi dậy sự tò mò của mọi người. Về việc nó sẽ trở thành món đồ hot tiếp theo hay sẽ bị chôn vùi một cách lặng lẽ. Chúng ta hãy đợi đến ngày 7 tháng 1 sẽ có thông báo. Vì vậy, bạn nghĩ gì về chương trình này? Bạn đến đó vì Dương Tử và Lý Hiện, hay bạn muốn xem Trường An thời nhà Đường đẹp như thế nào? Dù sao đi nữa, hãy chuẩn bị sẵn hạt dưa nhé, thời gian để say sưa xem chương